Hả? Hai. Dài cây, dài chân. Giờ cấm chờ. Em put in. Dạ. Ủa em nghe không hiểu luôn à? Nó hỏi đâu tiền thì nó là 20 quả. Cái miệng nó lên hồn. Cái nha. Kim lên. Đang yếu. Hả? Cứ ăn đang yếu. Nó nói tiếng Anh rồi. À, nó tiếng hồn đi. Đó là mình đâu má. Chắc họ làm chương trình hay sao? Sao mình cái chiều ngọt gì nấu? À, kiểu như quay vào gì không? Gì cái đấy? Hả? Hai tuổi nó vừa đây mới có trái là trái rồi đấy. Uống mà. Uống mà. Uống hả? Đấy là làm cái đầu tiên á.
Đó. Dũng. Đó, cắt bọc vô em. Cắt bọc vô em đi. Cỏ trắng á. Cho chị 5.000. Bữa ăn ngon, màu trắng. Ăn ngon.